Tình hình ở mặt trận Soledar đang đốt nóng xung đột Nga-Ukraine. Theo Bộ Quốc phòng Anh, Nga có thể điều động đơn vị đổ bộ đường không như lực lượng phản ứng nhanh. Có phải giao tranh ác liệt ở miền đông Ukraine phơi bày hạn chế của hỏa thần HIMARS? Giữa lúc ấy, Tổng thống Putin chỉ ra các dự báo của phương Tây về Nga đều sai. Sức mạnh hạt nhân của Liên minh NATO lớn đến mức nào? Một số diễn biến đáng quan tâm khác. Tàu chiến Anh theo sát khu trục hạm Nga mang tên lửa bất khả chiến bại. Theo FT, Trung Quốc âm thầm rời xa Nga, xích lại gần phương Tây. Mỹ-Nhật chỉ ra thách thức chiến lược lớn nhất, coi hợp tác quân sự Nga-Trung là khiêu khích. Mỹ-Hàn có kế hoạch tập trận mô phỏng với kịch bản Triều Tiên sử dụng vũ khí hạt nhân. Ấn Độ duyệt mua tên lửa phòng không triển khai dọc biên giới với Trung Quốc. Nhóm nhân quyền kêu gọi Indonesia hành động về khủng hoảng Myanmar. Hình ảnh xe điên lao qua sảnh khách sạn cao cấp ở Thượng Hải, tất cả sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Quốc tế sáng. Thưa quý vị, theo đài CNN, giao tranh ở mặt trận Soledar của Ukraine đang diễn ra gay gắt với số binh sĩ thiệt mạng nhiều đến mức không ai đếm. Các tòa nhà liên tục bị giành giật qua lại, mỗi bên giành được và rồi lại mất kiểm soát các cứ điểm. Cũng nói về chiến trường miền Đông, theo đài Sky News, ngày 12 tháng 1, Bộ Chỉ huy Nga ở Nam và phía Đông Ukraine đang sử dụng các đơn vị đổ bộ đường không như một lực lượng phản ứng nhanh tinh nhuệ. Nhận định được Bộ Quốc phòng Anh đưa ra. Trong bản cập nhật mới nhất, Bộ Quốc phòng Anh giải thích rằng đã có giao tranh khốc liệt ở thành phố mỏ Soledar thuộc vùng Donetsk phía đông và gần thành phố Kremina ở Luhansk trong 2 ngày qua. Theo London, Nga đã phân bổ các đơn vị sư đoàn đổ bộ đường không cận vệ 76 để củng cố tiền tuyến Kremina kể từ đầu năm nay. Lý do vì Moscow đã xác định khu vực này dễ bị tổn thương. Bộ Quốc phòng Anh nói thêm, cho đến tháng 11 năm ngoái, Nga đã sử dụng gần như toàn bộ sư đoàn trên như lực lượng trấn giữ lâu dài dọc theo chiến tuyến ở Kherson, nằm ở phía nam của Ukraine. Các đơn vị này được tái triển khai tới Donbass và miền nam Ukraine. Các chỉ huy có thể đang cố gắng sử dụng họ như một lực lượng phản ứng nhanh tinh nhuệ, đài Sky News trích thông báo của Bộ Quốc phòng Anh. Từ khi xung đột Nga-Ukraine bùng nổ từ tháng 2 năm ngoái, Mỹ đã hỗ trợ quân sự cho Kiev với tổng trị giá hơn 24,2 tỷ đô la Mỹ và Washington vẫn không ngừng nỗ lực viện trợ này. Tuy nhiên, Bộ trưởng Hải quân Mỹ Carlos Dentro ngày 12 tháng 1 đã cảnh báo rằng việc cung cấp vũ khí cho Ukraine có thể tạo ra thách thức đối với Mỹ, nhận định được đăng tải trên hãng thông tấn TASS. Bộ trưởng Mỹ nói với các phóng viên rằng nếu cuộc xung đột ở Ukraine tiếp tục kéo dài thêm 6 tháng đến 1 năm nữa, nó chắc chắn sẽ gây căng thẳng cho chuỗi cung ứng, trừ khi ngành công nghiệp quốc phòng Mỹ tăng cường sản xuất. Tuyên bố được đưa ra bên lề hội nghị của Hiệp hội Hải quân khi ông bình luận về hỗ trợ quân sự của Washington cho Kiev. Theo ông Carlos Dentro, Bộ Quốc phòng Mỹ đã hợp tác rất chặt chẽ với các công ty quốc phòng nhằm thúc đẩy họ nhận ra các thách thức và trở ngại để có thể tăng tỷ lệ sản xuất. Ông chỉ ra rằng Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Kalen Hick và Thứ trưởng Bộ Quốc phòng phụ trách thu mua Bill Lapland đã bắt tay vào công việc và đạt được một số tiến bộ. Bình luận của Bộ trưởng đã làm dấy lên nhiều đồn đoán trên truyền thông và từ giới chuyên gia. Dịch vụ báo chí của Hải quân Mỹ đã nhanh chóng làm rõ tuyên bố của ông để tránh việc hiểu sai rằng Washington có thể đang cân nhắc việc hỗ trợ Kiev trong thời gian tới. Thưa quý vị, nếu có một loại vũ khí đại diện cho vũ khí phương Tây và đã giúp Ukraine chống lại Nga trong cuộc xung đột, thì đó là hệ thống tên lửa phóng loạt cơ động cao M142 do Mỹ sản xuất, hay còn gọi là HIMARS. Thành công của các cuộc phản công gần đây của Ukraine một phần là nhờ HIMARS. Mỹ đã gửi ít nhất 20 chiếc tới quốc gia Đông Âu. Nhưng liệu HIMARS có thực sự hiệu quả? Xin mời quý vị cùng tìm hiểu nhận định của các chuyên gia trong phần tin ngay sau đây. Theo hai chuyên gia quốc phòng Mỹ, khí tài này ban đầu có sức tàn phá khủng khiếp, nhưng các lực lượng Nga cuối cùng đã học được cách đối phó với hệ thống này. Khi xuất hiện lần đầu ở Ukraine vào mùa hè, HIMARS được ca ngợi như một vũ khí kỳ diệu. Các tên lửa dẫn đường bằng GPS được bắn từ bệ phóng di động gắn trên xe tải đã phá hủy trụ sở chính của Nga và đặc biệt là các bãi chứa đạn dược giúp hạn chế hỏa lực của pháo binh Nga. HIMARS đã mở đường cho một cuộc phản công rực rỡ của Ukraine ở khu vực Kharkiv từ hồi tháng 9 năm ngoái, đồng thời xoay chuyển thế cân bằng trong xung đột chống Nga. Theo Insider, HIMARS cũng tác động đến tinh thần Nga. Các phương tiện truyền thông đã đăng những bài viết cho rằng tên lửa phóng từ HIMARS có khả năng bật mí, chẳng hạn như thay đổi quỹ đạo.
Nhưng khi Kiev sử dụng HIMARS trong cuộc phản công vào thành phố Kherson trên Biển Đen ở miền nam Ukraine vào cuối tháng 8 năm ngoái, kết quả lại khác. Ông Michael Coleman, giám đốc chương trình nghiên cứu Nga tại CNA, và Rob Lee, thành viên cấp cao trong chương trình Á-Âu của Viện Nghiên cứu Chính sách Đối ngoại cho biết, Ukraine đã mất hơn 2 tháng để chiếm lại toàn bộ hữu ngạn Kherson sau khi bắt đầu tấn công. Kherson cho thấy hiệu quả của HIMARS có thể bị cường điệu hóa và tác động của vũ khí này chững lại sau 2 tháng đầu tiên được sử dụng trên chiến trường. Các lực lượng Nga đã có thể duy trì hỏa lực pháo binh và cuối cùng rút khỏi Kherson với hầu hết các thiết bị, bất chấp mối đe dọa từ vũ khí chính xác của Ukraine như HIMARS và đạn pháo được thiết kế đặc biệt. Theo hai chuyên gia trên, các điều chỉnh mà Nga thực hiện để đối phó với HIMARS bao gồm di chuyển các trung tâm hậu cần ra khỏi tầm bắn, củng cố các cơ sở chỉ huy và triển khai đạn mồi nhử để khiến Ukraine khó nhắm mục tiêu hơn. Về mặt chiến thuật, các lực lượng Nga tại Kherson đang ở trong tình thế khó khăn. Họ giữ một đầu cầu ở bờ tây sông Dnipro, chỉ có một số phà dễ bị tổn thương và một con đập có thể đi qua để vận chuyển vật tư và quân tiếp viện từ các vị trí chính của Nga ở bờ đông. Bất chấp việc Ukraine sử dụng một loạt vũ khí ấn tượng từ HIMARS, xe tăng đến máy bay không người lái và lực lượng đặc nhiệm, cuộc tấn công của họ vẫn vấp phải sự kháng cự mạnh mẽ. Hai chuyên gia nhận định cuộc giao tranh diễn ra khốc liệt với tỷ lệ thương vong cao của cả hai bên. Kherson là một cảnh báo về thách thức cơ động tấn công chống một đối thủ cố thủ với đủ pháo binh và phòng không. Một tuyên bố đáng chú ý từ Nga, Tổng thống Vladimir Putin ngày 11 tháng 1 cho biết các dự báo ảm đạm của phương Tây về số phận của Nga vào năm 2022 đều hoàn toàn sai. Nhà lãnh đạo nói với quan chức chính phủ khi ông nói rằng phương Tây đã thất bại trong việc phá vỡ nền kinh tế Nga, hãng tin RT cho hay. Tổng thống Putin phát biểu rằng không có một dự báo nào mà các đối thủ của Nga đưa ra đã xảy ra với chúng ta. Chủ nhân Điện Kremlin còn cảm ơn chính phủ vì đã làm việc hiệu quả trong suốt năm 2022, giúp Nga ứng phó với những biện pháp trừng phạt chưa từng có của Mỹ và phương Tây. Sau đó, Tổng thống Putin nói thêm, vẫn có nhiều việc cần phải làm để đảm bảo sự phát triển độc lập chủ quyền của Nga, bất chấp mọi áp lực và mối đe dọa từ bên ngoài. Ông nhấn mạnh rằng cần nỗ lực hơn nữa nhằm hỗ trợ các lực lượng tham gia cuộc xung đột ở Ukraine. Theo ông, Nga cũng nên mở rộng năng lực công nghệ của nền kinh tế, khuyến khích tạo ra các ngành công nghiệp và nơi làm việc mới, đồng thời củng cố lĩnh vực tài chính, nông nghiệp và một số lĩnh vực kinh tế khác. Sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự vào cuối tháng 2 năm ngoái, Mỹ và các đồng minh đã tung ra hàng loạt biện pháp trừng phạt chưa từng có đối với Moscow. Vào tháng trước, EU và các nước G7 và Úc đã đưa ra mức giá trần đối với dầu Nga. Mùa xuân năm 2022, nhiều quan chức và truyền thông phương Tây đã dự đoán rằng nền kinh tế Nga sẽ sụp đổ dưới áp lực các biện pháp trừng phạt và chi tiêu quân sự. Tuy nhiên, vào tháng 5 năm ngoái, Tổng thống Croatia Zoran Milanovic thừa nhận các biện pháp trừng phạt của phương Tây không có tác dụng. Tờ The Economist còn đưa tin rằng nền kinh tế Nga đã chứng tỏ khả năng phục hồi đáng kinh ngạc khi doanh thu từ dầu mỏ và khí đốt tăng cao. Tổng thống Nga Putin vào tháng trước từng khẳng định Nga đã vượt trội hơn so với nhiều quốc gia G20 bất chấp các lệnh trừng phạt. Khi căng thẳng giữa NATO với Nga và Trung Quốc chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, ngày càng có nhiều ý kiến lo ngại về viễn cảnh xung đột hạt nhân giữa các cường quốc quân sự. Không chỉ kho vũ khí của Nga thu hút sự chú ý của mọi người, mà sức mạnh hạt nhân của NATO cũng là một trong các mối quan tâm. Vậy có những quốc gia NATO nào sở hữu vũ khí hạt nhân? Xin mời quý vị hãy tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu. Theo Sputnik, hiện Liên minh quân sự đang sở hữu tổng cộng 5.943 đầu đạn hạt nhân. Trong khi đó, một phương tiện truyền thông phương Tây chỉ ra Liên minh có khoảng 4.178 đầu đạn hạt nhân đang hoạt động. Hiện có 3 nước NATO đang sở hữu vũ khí hạt nhân, đó là Mỹ, Anh Quốc và Pháp. Trong đó, Mỹ chiếm phần lớn trong tất cả các vũ khí hạt nhân. Theo dữ liệu của Lầu Năm Góc, hiện có 5.428 đầu đạn hạt nhân trên ít nhất 652 phương tiện vận chuyển ở Mỹ, bao gồm 400 tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Minuteman III và 14 tàu ngầm Trident. Lớp Ohio có khả năng mang đầu đạn hạt nhân. Số lượng đầu đạn hạt nhân hiện được triển khai của Mỹ là 1.350. Theo Tổ chức Trung tâm Kiểm soát và Không phổ biến vũ khí có trụ sở tại Washington, con số này bao gồm ước tính khoảng 100 đầu đạn hạt nhân mà Mỹ cất giữ trên khắp châu Âu tại các căn cứ không quân ở Bỉ, Đức, Ý, Hà Lan và Thổ Nhĩ Kỳ. Sputnik nói thêm, Anh Quốc hiện sở hữu khoảng 225 đầu đạn hạt nhân, trong đó có hơn 100 đầu đạn có thể là một phần vũ khí của các tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân lớp Vanguard của Anh. Còn về Pháp, theo Sputnik, nước này có khoảng 290 vũ khí hạt nhân. Nước này đã chi khoảng 5,9 tỷ đô la để xây dựng và duy trì lực lượng hạt nhân vào năm 2021.
Chuyển sang tình hình các khu vực khác, tờ Daily Mail ngày 11 tháng 1 cho hay Hải quân Anh đã điều động tàu chiến HMS Portland để theo dõi tàu khu trục Nga khi tàu tiến về phía Vương quốc Anh. Theo thông báo của Hải quân Hoàng gia Anh, tàu chiến đã bám sát tàu đô đốc Goscop và tàu chở dầu Kama khi họ di chuyển trên vùng biển quốc tế gần Anh. Trong một tuyên bố, Trung tá Mosworth, hạm trưởng tàu HMS Portland cho biết, việc hộ tống các tàu chiến nước ngoài trong lãnh hải Vương quốc Anh và các vùng biển tiếp giáp nước này là hoạt động bình thường. Bằng cách duy trì sự hiện diện liên tục, Hải quân Hoàng gia Anh đảm bảo việc tuân thủ luật lệ hàng hải và ngăn chặn hoạt động ác ý để bảo vệ lợi ích quốc gia. Việc hộ tống nhóm tàu Nga cùng với các đồng minh NATO đã thể hiện cam kết của Anh quốc đối với liên minh và duy trì an ninh hàng hải, ông Mosworth nói thêm. Được biết, tàu hộ vệ tên lửa đô đốc Goscop được trang bị tên lửa siêu vượt âm Zircon có khả năng mang đầu đạn hạt nhân Mach 9. Tổng thống Putin ca ngợi tên lửa Zircon là vũ khí bất khả chiến bại, có thể tấn công các mục tiêu trên biển và mặt đất trong phạm vi 1.000 km với tốc độ hơn 11.000 km/h, gấp 9 lần âm thanh. Hôm 10 tháng 1, Bộ Quốc phòng Nga cho biết thủy thủ đoàn của tàu khu trục đô đốc Goscop đang tiến hành tập trận phòng không ở vùng biển Na Uy. Tuần trước, Tổng thống Vladimir Putin đã điều tàu khu trục đến Đại Tây Dương được trang bị tên lửa hành trình siêu thanh thế hệ mới, một tín hiệu cho phương Tây rằng Nga sẽ không lùi bước trước chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Trong một cuộc họp video với Bộ trưởng Quốc phòng và chỉ huy tàu, ông Putin nói rằng ông chắc chắn rằng tên lửa siêu thanh Zircon sẽ có thể bảo vệ Nga khỏi mọi mối đe dọa từ bên ngoài. Tờ Financial Times đưa tin các nhà ngoại giao Trung Quốc đã phát đi tín hiệu riêng rằng họ muốn cải thiện quan hệ với các nước phương Tây và rời xa Nga. Đài NHK ngày 12 tháng 1 cho biết. Các đặc phái viên đã cố gắng cải thiện quan hệ với châu Âu, vốn bị sứt mẻ sau khi Bắc Kinh tiếp tục ủng hộ Moscow. Tờ báo nói thêm, một cách không chính thức, Bắc Kinh đang cố gắng thuyết phục các đối tác châu Âu rằng họ sẵn sàng thuyết phục Nga tránh sử dụng vũ khí hạt nhân và hành động như một sứ giả hòa bình và hỗ trợ tái thiết Ukraine sau xung đột. Theo tờ Financial Times, một quan chức Trung Quốc giấu tên còn nói rằng Tổng thống Putin thật điên rồ. Quyết định phát động chiến dịch quân sự được đưa ra bởi một nhóm rất ít người. Trung Quốc không nên mù quáng đi theo Nga. Tuy nhiên, trước công chúng, Tổng thống Putin và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã thảo luận về kế hoạch làm sâu sắc thêm mối quan hệ giữa hai nước. Tờ Wall Street Journal còn đưa tin rằng, nhà lãnh đạo Trung Quốc còn chỉ thị cho chính phủ thiết lập quan hệ kinh tế chặt chẽ hơn với Nga. Hiện phía Trung Quốc chưa đưa ra bình luận về báo cáo của tờ Financial Times. Trung Quốc là thách thức chiến lược chung lớn nhất đối với Mỹ và Nhật Bản, cũng như đối với các đồng minh và đối tác của hai nước. Tuyên bố được Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đưa ra trong một cuộc họp báo sau khi diễn ra cuộc họp 2+2 giữa các Bộ trưởng Quốc phòng và Ngoại giao của Mỹ-Nhật. Thông tin được đăng tải trên hãng thông tấn TASS ngày 12 tháng 1. Ngoại trưởng Mỹ tuyên bố Mỹ và Nhật Bản đồng ý rằng Trung Quốc là thách thức chiến lược chung lớn nhất mà hai nước cùng các đồng minh đối tác phải đối mặt. Các bộ trưởng của hai nước cũng nhấn mạnh mối lo ngại về quan hệ hợp tác quân sự ngày càng gia tăng và khiêu khích của Nga và Trung Quốc, trong đó có các hoạt động tập trận ở khu vực gần Nhật Bản. Tuy nhiên, ông Blinken nhấn mạnh Washington đang tìm cách ngăn chặn sự cạnh tranh với Bắc Kinh dẫn đến xung đột. Chúng tôi không tìm kiếm xung đột, chúng tôi sẽ quản lý cuộc cạnh tranh một cách có trách nhiệm, nhưng Mỹ sẽ cạnh tranh mạnh mẽ, đồng thời giữ các kênh liên lạc luôn cởi mở và làm tất cả những gì có thể ngăn cuộc cạnh tranh hóa thành xung đột, Ngoại trưởng Mỹ chỉ ra. Ngoài ra, Washington và Tokyo đã lên án chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow ở Ukraine, đồng thời nhắc lại yêu cầu Nga phải chịu trách nhiệm. Theo hai nước, các hoạt động của Nga là mối đe dọa an ninh nghiêm trọng đối với khu vực châu Âu và làm lung lay nền tảng của trật tự quốc tế. Các bộ trưởng cũng tuyên bố rằng Moscow đang sử dụng những tuyên bố liều lĩnh về hạt nhân. Theo ông Blinken, Washington và Tokyo sát cánh cùng Ukraine chống lại chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga. Bên cạnh đó, theo Ngoại trưởng Blinken, Mỹ hoan nghênh cam kết của Nhật Bản tăng gấp đôi chi tiêu quân sự và thúc đẩy hợp tác quốc phòng chặt chẽ hơn với Mỹ. Trước các thách thức, chúng tôi đã thảo luận về cách tăng cường phối hợp, bao gồm việc gia tăng các cuộc tập trận song phương. TASS trích lời Ngoại trưởng Mỹ nhấn mạnh. Trong khi đó, tình hình bán đảo Triều Tiên vẫn chưa thể êm dịu, khiến các nước khu vực thấp thỏm lo ngại. Theo đài NHK ngày 12 tháng 1, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc đã tiết lộ kế hoạch tổ chức các cuộc tập trận chung với Mỹ vào tháng 2, dựa trên kịch bản đối phó với mối đe dọa hạt nhân từ Triều Tiên. Bộ trưởng Quốc phòng Lee Jong-suk đã tiết lộ kế hoạch này với các phóng viên vào ngày 11 tháng 1. Vị quan chức không nêu rõ chi tiết, nhưng hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc cho hay cuộc tập trận sẽ diễn ra ở Mỹ. Hai bên dự kiến sẽ thảo luận về các phản ứng phối hợp đối với kịch bản Triều Tiên sử dụng vũ khí hạt nhân.
Thông báo được đưa ra khi nhà lãnh đạo Kim Jong-un nhấn mạnh Triều Tiên cần tích lũy thêm đầu đạn hạt nhân và phát triển tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới. Theo NHK, trước đó Seoul đã bày tỏ sẵn sàng cho phép Washington triển khai vũ khí chiến lược gần bán đảo Triều Tiên thường xuyên hơn. Cuộc tập trận trên là một phần trong nỗ lực của Hàn Quốc nhằm thể hiện cam kết răn đe mở rộng của Mỹ đối với Hàn Quốc thông qua nhiều biện pháp khác nhau, bao gồm cả năng lực hạt nhân. Mới đây, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol hôm 11 tháng 1 kêu gọi hợp tác an ninh chặt chẽ hơn với Mỹ để chống lại các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên. Đề cập hành động gần đây của Triều Tiên, Tổng thống Yoon nói, Bình Nhưỡng có thể có lý do của riêng mình, nhưng không có cách nào để đất nước chúng tôi hay bất kỳ quốc gia nào khác biết chính xác lý do tại sao họ lại có các hành động như vậy. Những hành động đó càng khiến chúng tôi tăng cường khả năng ứng phó an ninh cũng như tăng cường hợp tác giữa Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản. Triều Tiên đang tiến hành số vụ thử tên lửa đạn đạo kỷ lục vào năm ngoái. Nhiều nhà phân tích còn dự đoán Bình Nhưỡng có thể tiến hành một vụ thử hạt nhân trong năm nay. Tháng trước, 5 máy bay không người lái UAV của Triều Tiên đã xâm nhập không phận Seoul. Quân đội Hàn Quốc đã cố gắng bắn hạ chúng, song không làm được điều này. Theo Kyodo News, Nhật Bản và Anh Quốc hôm 11 tháng 1 năm 2023 đã chính thức ký kết một thỏa thuận hợp tác quốc phòng song phương nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các cuộc tập trận quân sự chung. Sự việc diễn ra trong bối cảnh Trung Quốc ngày càng tăng cường mở rộng ảnh hưởng quân sự, tác động đến tình hình an ninh ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Thượng đỉnh của nhóm G7 vào tháng 5 năm 2023 dự kiến tổ chức tại Hiroshima. Chia sẻ với báo giới sau cuộc họp, ông Kishida cho biết Thủ tướng Anh Sunak, Tổng thống Emmanuel Macron của Pháp và Thủ tướng Giorgia Meloni của Ý đồng ý sẽ thảo luận về việc giải trừ vũ khí hạt nhân và không phổ biến vũ khí hạt nhân tại hội nghị thượng đỉnh sắp tới. Cũng theo Thủ tướng Nhật Bản, việc ký kết hiệp định nói trên sẽ nâng hợp tác an ninh Nhật Bản-Anh lên một tầm cao mới. Trong khi đó, Văn phòng Thủ tướng Anh cho biết trong một tuyên bố rằng hiệp ước quốc phòng này mang tính bước ngoặt sẽ nhanh chóng thúc đẩy hợp tác quốc phòng và an ninh, đồng thời cho phép cả Tokyo và London triển khai lực lượng ở quốc gia đối phương. Còn phía Nhật Bản mô tả đây là hiệp ước phòng thủ quan trọng nhất giữa nước này với Anh Quốc kể từ năm 1902, khi hai quốc gia bắt đầu mối quan hệ liên minh. Thỏa thuận này có ý nghĩa to lớn đối với cả hai quốc gia chúng ta trong việc củng cố cam kết song phương giữa hai nước đối với khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, đồng thời nhấn mạnh những nỗ lực chung của cả Tokyo và London nhằm tăng cường an ninh kinh tế, ông Sunak nói trong tuyên bố. Anh Quốc coi Nhật Bản là một đồng minh quan trọng ở Đông Á trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, đặc biệt là sau khi nước này rời Liên minh châu Âu hồi năm 2020. Theo Taipei Times, Bộ Quốc phòng Ấn Độ hôm 10 tháng 1 năm 2023 vừa thông báo, Hội đồng mua sắm quốc phòng do Bộ trưởng Rajnath Singh đứng đầu đã bật đèn xanh cho việc mua các tên lửa vác vai tầm ngắn để triển khai tại biên giới phía Bắc giáp Trung Quốc. Sau những diễn biến gần đây dọc biên giới phía Bắc cần tập trung vào các hệ thống phòng không hiệu quả, có thể vác vai và triển khai nhanh chóng tại các địa hình hiểm trở, Bộ Quốc phòng Ấn Độ thông báo. Tên lửa được nhắm đến là vũ khí do Cơ quan Nghiên cứu và Phát triển Quốc phòng DRDO của Ấn Độ thiết kế và phát triển, tương tự như tên lửa vác vai FIM-92 Stinger của Mỹ và nhằm ngăn chặn các mối đe dọa trên không tầm gần. Tên lửa Stinger của Mỹ đã chứng minh hiệu quả và Lầu Năm Góc cung cấp ít nhất 1.600 quả cho Ukraine trong cuộc xung đột với Nga. Theo Taipei Times, căng thẳng dọc biên giới tranh chấp của các quốc gia châu Á đã âm ỉ kể từ cuộc đụng độ hồi tháng 6 năm 2020. Đây được xem là vụ đụng độ tồi tệ nhất trong hơn 40 năm qua, khiến ít nhất 20 binh sĩ Ấn Độ và ít nhất 4 binh sĩ Trung Quốc thiệt mạng. Vụ việc xảy ra tại khu vực biên giới giữa Trung Quốc và Ấn Độ, hay còn được gọi là đường kiểm soát thực tế, kéo dài 3.488 km gần khu vực Ladakh trên dãy Himalaya. Hồi tháng trước, hai bên quân đội cũng đã xảy ra vụ đụng độ ở bang Arunachal Pradesh ở biên giới phía đông bắc Ấn Độ. New Delhi và Bắc Kinh đã tổ chức 17 vòng đàm phán nhằm cố gắng xoa dịu cuộc khủng hoảng biên giới, nhưng tiến triển rất chậm chạp. Ngoài ra, Bộ Quốc phòng Ấn Độ cũng thông qua kế hoạch mua tên lửa chống tăng nội địa để trang bị cho trực thăng, cùng các tên lửa chống hạm BrahMos để trang bị cho tàu chiến. Tổng kinh phí cho các loại tên lửa nói trên là 42,76 tỷ rupee, tương đương hơn 523 triệu đô la Mỹ. Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 12 tháng 1 cho biết nước này lên án mạnh mẽ vụ tấn công ở thủ đô Kabul và hy vọng chính phủ Afghanistan có thể bảo vệ công dân các nước, bao gồm Trung Quốc. Theo thông tin chúng tôi có được, không có công dân Trung Quốc nào thiệt mạng hoặc bị thương trong vụ tấn công mới nhất này. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho biết trong cuộc họp báo thường kỳ. Reuters cho hay một vụ nổ đã xảy ra bên ngoài Bộ Ngoại giao Afghanistan ngày 11 tháng 1, khiến ít nhất 5 người thiệt mạng. Theo một bệnh viện gần đó, hơn 40 người bị thương sau vụ tấn công.
Thủ tướng Úc Anthony Albanese ngày 12 tháng 1 kêu gọi Papua New Guinea tăng cường quan hệ quốc phòng trong một bài phát biểu trước Quốc hội Quốc gia Thái Bình Dương. Ông Albanese cho biết Úc và Papua New Guinea là hai quốc gia lớn ở Thái Bình Dương và phải làm việc để xây dựng một khu vực an toàn hơn. Theo nhà lãnh đạo, một hiệp ước an ninh sẽ dựa trên sự tin tưởng sâu sắc và giải quyết các ưu tiên của Papua New Guinea về những thách thức liên quan đến việc củng cố hệ thống tư pháp và pháp quyền. Papua New Guinea giành độc lập từ Úc vào năm 1975, là một quốc gia giàu tài nguyên. Thủ tướng James Marape đã cam kết tăng gấp đôi tổng sản phẩm quốc nội vào năm 2029 thông qua 5 dự án khai thác và khí đốt mới. Một nhóm nhân quyền ngày 12 tháng 1 đã kêu gọi Indonesia hành động đối với cuộc khủng hoảng ở Myanmar với tư cách là Chủ tịch Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN vào năm 2023. Đây là cơ hội để Indonesia hành động. Chúng tôi thấy rằng Indonesia muốn đóng góp vai trò lớn hơn trong các vấn đề thế giới. Quốc gia này đã chủ trì thành công hội nghị G20 vào năm ngoái. Và năm nay, chúng tôi kêu gọi Indonesia sử dụng vai trò Chủ tịch ASEAN một cách hiệu quả để giải quyết cuộc khủng hoảng ở Myanmar. Eleni Person, Giám đốc Tổ chức Theo dõi Nhân quyền châu Á, cho biết tại một cuộc họp báo ngày 12 tháng 1. Trong một báo cáo thế giới thường niên, Tổ chức Theo dõi Nhân quyền cũng bày tỏ lo ngại về giao tranh gia tăng giữa quân đội Myanmar và nhóm vũ trang sắc tộc quân đội Arakan ở bang Rakhine. Tổ chức cho rằng việc xung đột tràn qua biên giới sẽ gây nguy hiểm cho người tị nạn Rohingya và người dân Bangladesh, theo Reuters. Những năm qua, nhiều người trong nhóm dân tộc thiểu số theo đạo hồi Rohingya đã tìm cách di cư sang các nước láng giềng như Thái Lan, Bangladesh, Malaysia và Indonesia. Gần 1 triệu người Rohingya hiện đang sống trong các điều kiện cực kỳ khó khăn ở Bangladesh. Trong đó có hàng trăm ngàn người đã chạy trốn khỏi Myanmar năm 2017 sau khi quân đội Myanmar đàn áp, theo Reuters. Tuy nhiên, quân đội quốc gia Đông Nam Á phủ nhận việc phạm tội ác chống lại loài người. Một số thông tin đáng quan tâm khác, theo Reuters, Bộ Y tế Mỹ ngày 11 tháng 1 đã gia hạn tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng do COVID-19 thêm 90 ngày, cho phép hàng triệu người Mỹ tiếp tục được xét nghiệm, tiêm vaccine và điều trị miễn phí. Tình trạng khẩn cấp lần đầu được tuyên bố vào tháng 1 năm 2020 khi đại dịch bắt đầu. Kể từ đó, tình trạng này được gia hạn mỗi quý. Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC, dù vaccine đã làm giảm đáng kể thiệt hại do đại dịch gây ra, nhưng vẫn có hàng trăm người thiệt mạng vì virus corona ở nước này. Một ủy ban của Tổ chức Y tế Thế giới sẽ họp vào ngày 27 tháng 1 để xem xét liệu đại dịch COVID-19 còn là tình trạng khẩn cấp toàn cầu hay không. Người phát ngôn của WHO, Carla Dreidel, đã xác nhận thời gian của cuộc họp tại một cuộc họp báo ở Geneva. Một số nhà khoa học hàng đầu và cố vấn của WHO cho biết có thể còn quá sớm để tuyên bố kết thúc giai đoạn khẩn cấp của đại dịch COVID-19 vì mức độ lây nhiễm cao ở Trung Quốc. Trong khi đó, đài NHK ngày 12 tháng 1 cho hay các cơ quan y tế của Trung Quốc đã ngừng cập nhật số liệu hàng ngày về các ca nhiễm và tử vong do COVID-19 kể từ cuối tuần qua. Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc trước đây đã đăng các bản cập nhật hàng ngày trên trang web của cơ quan này. Tuy nhiên, theo chính phủ Trung Quốc, nước này sẽ điều chỉnh việc công bố dữ liệu để phù hợp với tình hình dịch bệnh. Bắc Kinh cũng tuyên bố kế hoạch sẽ giảm các thông báo xuống mỗi tháng một lần. Chính phủ Trung Quốc đã chấm dứt chính sách Zero Covid, không khoan nhượng, chuyển từ ngăn ngừa lây nhiễm sang tiêm phòng và điều trị. Đại sứ Trung Quốc tại Nga, ông Trương Hán Huy, nói hãng thông tấn TASS ngày 11 tháng 1 rằng tình hình dịch tễ ở Trung Quốc vẫn có thể kiểm soát và dự đoán được, đồng thời dịch COVID-19 ở nước này sắp kết thúc. Theo lời của nhà ngoại giao, thực tế đã cho thấy tối ưu hóa các biện pháp dịch tễ học của Trung Quốc đã được chứng minh một cách khoa học, kịp thời và cần thiết. Ngày 4 tháng 1 năm 2023, ông Mike Ryan, giám đốc các trường hợp khẩn cấp của WHO, cho biết dữ liệu COVID-19 của Trung Quốc không thể hiện bức tranh chính xác về tình hình dịch bệnh cũng như phản ánh sai số ca nhập viện và tử vong ở nước này, theo hãng tin Reuters. Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 5 tháng 1 đã bác bỏ nhận định trên. Theo đài CCTV, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh thông báo nước này đã chia sẻ thông tin và dữ liệu COVID-19 một cách cởi mở, minh bạch và có trách nhiệm. Một chiếc ô tô thể thao được nhìn thấy đang lao qua sảnh của một khách sạn cao cấp ở Thượng Hải, Trung Quốc. Truyền thông địa phương đưa tin vụ việc xảy ra sau khi một vị khách có tranh chấp với ban quản lý khách sạn. Theo truyền thông địa phương, vụ việc xảy ra ngày 10 tháng 1. Reuters đã xác minh tòa nhà trong video là khách sạn Jinling Mountain ở Thượng Hải.
Đoạn phim do nhân chứng quay được cho thấy chiếc xe màu trắng đang lao qua sảnh khách sạn. Trước khi đâm vào các đồ vật ở đây, một nhóm người đã cố gắng chặn chiếc xe trước khi nó quay đầu và dừng lại tại cửa sảnh. Một người đàn ông 28 tuổi bị bắt liên quan đến vụ việc, may mắn là không ai bị thương. Điều tra sơ bộ cho thấy anh này bị mất máy tính xách tay trong thời gian lưu trú tại khách sạn. Chương trình Quốc tế sáng đến đây là kết thúc. Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.